Đây là 6 phân vùng đô thị đa chức năng mà thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát triển trong cái thời gian sắp tới quý vị, nhằm đáp ứng cái nhu cầu việc làm cũng như là nâng cao chất lượng sống và giảm cái áp lực di chuyển cho người dân trong toàn thành phố. Vâng, hôm nay Quang Minh mời toàn thể quý vị cùng Quang Minh đi vào mổ xẻ phân tích một cái bài báo vừa đăng sáng ngày hôm nay, ngày 25 tháng 6 năm 2025 của VN-Express. Quang Minh thấy rất là hay và rất là thiết thực, cho nên là Quang Minh dành chút ít thời gian để mổ xẻ và phân tích, có những cái góp ý, có những cái nhìn nhận khách quan, cũng như là quý vị các anh chị mình nếu có xem cái video này thì anh chị quý vị có cái nhận xét như thế nào thì hãy để lại cái comment bên dưới cái video này cho toàn thể quý vị các anh chị mình và người dân cùng nhìn nhận, đánh giá và cái nào nên làm và cái nào không nên làm. Tại vì cái bài báo này là Quang Minh có đọc sơ qua thì Quang Minh cảm thấy thì cũng rất là hài lòng, cho nên là Quang Minh mới dành chút ít thời gian để đăng tải lên đây cho toàn thể quý vị các anh chị mình xem, mình có cái nhìn nhận ha. Quang Minh xin đi vào cái nội dung chi tiết. Thành phố Hồ Chí Minh được quy hoạch thành 6 phân vùng đô thị. Nội dung bài báo như sau: Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát triển theo mô hình 6 phân vùng đô thị đa chức năng nhằm đáp ứng nhu cầu việc làm, nâng cao chất lượng sống và giảm áp lực di chuyển cho người dân trong toàn thành phố. Thông tin được nêu trong đồ án điều chỉnh quy hoạch thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2040 và tầm nhìn đến 2060. Công bố này được nêu ra trong cái sự kiện là sáng ngày 25 tháng 6 đến 168 phường xã và đặc khu thuộc thành phố Hồ Chí Minh mới. Đồ án xác định phạm vi quy hoạch bao gồm toàn bộ thành phố Hồ Chí Minh cũ, gồm thành phố Thủ Đức, 16 quận và 5 huyện với tổng diện tích là 2.095 km². Thành phố sẽ được chia thành 6 phân vùng phát triển. Vùng thứ nhất là vùng trung tâm, là cái vùng lõi ở trung tâm quận nhất hiện tại bây giờ quý vị, gồm chợ lớn rồi đó. Vùng trung tâm này là thứ nhất, thứ hai là phía đông, thứ ba là phía tây, thứ tư là phía bắc, thứ năm là phía nam và thứ sáu là phía đông nam. Tương ứng với các vùng lõi Sài Gòn chợ lớn là vùng thứ nhất nè, Trường Thọ Rạch Chiếc là vùng thứ hai, Phú Mỹ Hưng mở rộng là vùng thứ ba, Tân Kiên là vùng thứ tư, Tây Bắc Hóc Môn là vùng thứ năm và vùng thứ sáu là Tây Nam của huyện Củ Chi. Cái huyện Củ Chi này thì Quang Minh làm khá là nhiều video giới thiệu mua bán nhà đất tại cái khu vực huyện Củ Chi này. Nếu quý vị các anh chị mình ai đã đăng ký kênh Quang Minh mà có xem qua kênh bất động sản Quang Minh rồi thì các anh chị mình chắc có lẽ cũng nắm khá là rõ cái huyện Củ Chi này. Quang Minh làm rất là nhiều video trong cái huyện Củ Chi, giá thành rất là rẻ và cái pháp lý và cái thông tin quy hoạch rất chi tiết từ kênh bất động sản Quang Minh. Thì nếu quý vị các anh chị mình quan tâm thì cứ vào trong kênh của anh chị mình sẽ nhìn nhận cái đánh giá cái cách làm việc của Quang Minh nó như thế nào. Quang Minh xin thông tin tiếp. Theo quy hoạch, các phân vùng sẽ phát triển thành 60 lưu vực sống, là nơi tích hợp không gian ở, làm việc, mua sắm và giải trí. Các khu này sẽ kết nối với trung tâm bằng hệ thống giao thông công cộng, đường bộ và đường thủy nhằm đảm bảo người dân di chuyển trong bán kính 5 km, mất khoảng 15 đến 20 phút. 5 km mà mất khoảng 15-20 phút thì cũng chấp nhận được, cũng không có nhanh lắm mà cũng không chậm lắm quý vị. Nếu mà khi mà đường xá giao thông mà kết nối giao thông công cộng ok rồi thì ví dụ đi xe bus rồi mà đi 5 cây thì mất 10-15-20 phút thì cũng không có cái gì mà phải đáng bàn. Còn hiện tại bây giờ nếu mà đi trung tâm thì xuống dưới thì 5 cây số nhiều lúc nhích từng nhích một thì nó rất là lâu. Cái hình ảnh đây là trung tâm thành phố Hồ Chí Minh nhìn từ sông Sài Gòn tháng 8 năm 2024. Trong đó phân vùng trung tâm là khoảng 172 km², dân số đến năm 2040 dự báo là
5,4 triệu đến 6,05 triệu người, là vùng lõi Sài Gòn chợ lớn, giữ vai trò trung tâm hành chính, thương mại, dịch vụ, kinh tế, trí thức và du lịch. Nơi đây sẽ được bảo tồn di sản kiến trúc, giảm mật độ cư trú, tăng tầng cao xây dựng. Đây là vùng thứ nhất, là vùng lõi của trung tâm thành Sài Gòn, ở vùng thứ nhất nha quý vị. Vùng thứ hai là phân vùng phía đông là thành phố Thủ Đức hiện nay, với cái diện tích là 211 km², dân số đến năm 2040 khoảng 2,2 đến 2,64 triệu người, định hướng trở thành đô thị sáng tạo với trung tâm tài chính, công nghệ cao, giáo dục, y tế và du lịch sinh thái. Trọng tâm phát triển là Thủ Thiêm, Trường Thọ, Rạch Chiếc và Long Phước, Tam Đa. Cái phân vùng thứ ba là vùng Tây Bắc, vùng phía Tây quý vị. Vùng phía Tây thì gồm một phần của quận Bình Tân và huyện Bình Chánh, với cái diện tích là 233 km², dân số là 1,55 đến 1,86 triệu người, sẽ phát triển thành đô thị công nghiệp, dịch vụ, trung tâm y sinh, hóa dược và đào tạo nghề. Phân vùng phía Bắc là phân vùng gồm có khu vực huyện Củ Chi này, huyện Hóc Môn và một phần Bắc của quận 12, với cái diện tích là 579 km², dân số khoảng 2,5 đến 3,15 triệu người. Đây sẽ là khu đô thị dịch vụ, nghỉ dưỡng, giải trí và du lịch sinh thái, văn hóa. Hạ tầng sẽ được cải tạo dọc cái quốc lộ 22. Quốc lộ 22 là đường xuyên Á đó quý vị, và phát triển giải đô thị ven sông Sài Gòn. Cái vấn đề mà Quang Minh xin phân tích thêm cái vấn đề mà cái phát triển giải đô thị ven sông Sài Gòn này, thực tế bây giờ ở quận 12 rồi là lên huyện Hóc Môn rồi tới Củ Chi, sông Sài Gòn là đi lên tới Tây Ninh luôn quý vị. Thì hiện tại thì bên cái hướng mà tỉnh Bình Dương hiện tại thì Quang Minh thấy là bên đó phát triển khá chi là ok. Còn ở Hóc Môn và huyện Củ Chi thì Quang Minh thấy mấy bác lãnh đạo thì chưa có cái định hướng của cái sông Sài Gòn này nhiều, cho nên là so với bên tỉnh Bình Dương thì còn thua thiệt. Cho nên là người dân rất là mong mỏi phát triển cái giải đô thị ven sông Sài Gòn này quý vị. Thực sự là cái quỹ đất còn khá là nhiều, mà quy hoạch thì hầu như dọc theo sông Sài Gòn là giống y như cái từ danh từ này là nghỉ dưỡng này, giải trí và du lịch sinh thái, văn hóa, là dọc sông Sài Gòn là phát triển, là quy hoạch nó như vậy rồi, mà lâu nay cũng khá là lâu rồi mà không có triển khai quý vị. Đây, bên đây là tỉnh Bình Dương này, đây là cái sông Sài Gòn, đây xã Trung An này. Cái này là quy hoạch là đất, cái màu ký hiệu này là đất du lịch sinh thái nghỉ dưỡng nhà vườn nha quý vị. Đó, nếu các anh chị mình có xem video Quang Minh rồi thì Quang Minh giải thích cái vấn đề này hầu như là rất là nhiều. Đây nhà máy nước Bến Than này, phim trường là ngay chỗ cái tỉnh lộ 8 quý vị, tỉnh lộ 8 ha. Nó gần đường, nó mặt tiền đường tỉnh lộ 8 là cái phim trường, tỉnh lộ 8 này. Đó, sông Sài Gòn, khu công nghiệp Đông Nam Củ Chi. Còn mình thấy là trên cái file quy hoạch đó thì cái đoạn này là Nhị Bình nè, cái khúc này là Nhị Bình có quy hoạch chi tiết 1/2000 là khu dân cư này quý vị. Còn hầu như lên đây là quy hoạch là đất khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng hết. Xã Trung An nè, Trung An lên đây xong rồi tới xã Nhuận Đức, Hòa Phú, lên tới Hòa Phú rồi tới Nhuận Đức, Phạm Văn Cội, trên đây Phạm Cội, lên đây ra Nhuận Đức là cái xã này, Bến Đình, Nhuận Đức trên đây. Đó, anh chị mình thấy không, dọc sông Sài Gòn là hầu như là đất du lịch sinh thái nghỉ dưỡng hết.
đường cái gõ trên đây là xã An Phú nè, lên đây là xã Phú Mỹ Hưng, trên đây Phú Mỹ Hưng, đây đường tỉnh lộ 15 qua cái cầu Bến Xúc nè, ngay chỗ đây là cầu Bến Xúc, cái hướng đây là hướng đi Dầu Tiếng của tỉnh Bình Dương. Đất là còn khá là rộng, nhưng mà hy vọng là thông qua cái bài báo này thì sắp tới ban lãnh đạo của thành phố cũng như là trung ương sẽ quan tâm và phát triển khu vực Củ Chi nhiều hơn. Tại quỹ đất còn khá là nhiều quý vị. Phân vùng phía Nam, phân vùng phía Nam là diện tích là 194 km², dân số khoảng là 1,8 đến 2,2 triệu người, bao gồm quận 7, Nhà Bè và một phần của huyện Bình Chánh, định hướng thành đô thị công nghệ cao, kinh tế biển, trung tâm triển lãm, hội chợ, logistics và công nghiệp tiên tiến. Phân vùng phía Đông Nam là huyện Cần Giờ với cái diện tích là 732 km². Huyện Cần Giờ này cái quỹ đất khá là rộng quý vị, toàn hầu như là bây giờ rừng ngập mặn nhiều. Dân số khoảng 0,5 đến 0,6 triệu người. Bên Cần Giờ là cái dân số khá là ít. Được quy hoạch thành đô thị sinh thái, trung tâm kinh tế biển, cửa ngõ hướng ra biển, định hướng phát triển gắn với khu dự trữ sinh quyển Cần Giờ và hệ sinh thái rừng ngập mặn. Tại buổi công bố, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Bùi Xuân Cường cho biết đồ án được nghiên cứu trên nền tảng liên kết vùng, tính toán khả năng kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh Đông Nam Bộ như Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu làm nền tảng quy hoạch thành phố Hồ Chí Minh sau hợp nhất. Sau hợp nhất thì lúc đó là Bà Rịa Vũng Tàu với thành phố Hồ Chí Minh thành là thành phố Hồ Chí Minh mới rồi. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Văn Được đề nghị các sở ngành và địa phương sớm triển khai quy hoạch phân khu tỷ lệ 1/2000 và chi tiết 1/500 để làm cơ sở quản lý đầu tư. Người dân chỉ cần đăng ký xây dựng theo quy hoạch, không cần xin phép theo chỉ đạo của Thủ tướng. Thì thời gian gần đây thì theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ thì nó là người dân là không cần xin giấy phép xây dựng, nếu cứ có đất là xây. Nhưng mà cũng phải là mình có đất nhưng mà phải có quy hoạch chi tiết xây dựng 1/500 nha quý vị. Chứ còn cái 1/2000 này cũng chắc con mình nghĩ là cũng phải xin phép thôi. Cái quy hoạch chi tiết 1/500 là nó rõ hơn, nó nhỏ hơn. Không có xin phép xây dựng nhưng mà cũng phải sắp tới là phải liên hệ ở xã, rồi mình sẽ có một cái mẫu cam kết là làm. Ví dụ giờ quý vị xây một cái căn nhà là phải làm theo đúng cái cam kết mình đăng ký ở xã nha, để còn xã bên địa chính người ta còn đến kiểm tra rồi giám sát xem mình xây có đúng hay không, để sau đó mới hoàn công. Chứ không phải là mình muốn tự ý mình muốn xây bao nhiêu cũng được nha quý vị. Cái đó là theo Quang Minh được biết nha. Chắc chắn là bên thanh tra thay xây dựng rồi bên địa chính rồi cũng phải tới kiểm tra xem là mình xây có đúng như cái tờ đăng ký tại xã theo thời điểm hiện tại để mình xây không. Chứ đâu phải là mình có đất cái rồi mình xây rồi nếu không đúng rồi đâu có cho hoàn công quý vị. Đó, cái quy hoạch chi tiết xây dựng 1/2000 đây với 1/500 đấy là rất là thiết thực nè. Giống như là con mình cho quý vị các anh chị mình xem, ví dụ tại huyện Củ Chi đi, những cái con đường lớn á, ví dụ như Củ Chi là có mấy cái đường chính là đường quốc lộ 22 nè, đường tỉnh lộ 8 nè, đường tỉnh lộ 2 nè, đường tỉnh lộ 7 nè, đường Nguyễn Thị Rành nè, đường tỉnh lộ 15 nè. Trong cùng một cái con đường mà quy hoạch xây dựng 1/2000, cái đoạn này là khu dân cư hiện hữu, mà cái đoạn kia là khu dân cư kết hợp, hoặc là cái bên đây là khu dân cư hiện hữu mà bên kia là dân cư kết hợp sản xuất. Mà dân cư kết hợp sản xuất thì cái mặt độ mà cho chuyển lên thổ cư để xây nhà ở là nó rất ít. Tại vì có cái cụm từ là đất ở nông thôn kết hợp sản xuất. Sản xuất ở đây là sản xuất nông nghiệp của quý vị, chứ không phải là sản xuất theo cái là khu công nghiệp, là kho, là xưởng sản xuất công nghiệp, mà ở đây là sản xuất nông nghiệp. Mà Quang Minh làm ở Củ Chi thì cũng rất là lâu rồi, quay cũng là
cả ngàn mấy ngàn cái video rồi, mà theo như Quang Minh được biết á, dọc dọc đó là cái đường chính thì ít có ai mà làm ruộng ha, hoặc là có trồng cây thì cũng trồng mấy cái cây ăn trái để mà gia đình sử dụng thôi, chứ cũng không ai làm vườn mà quy mô mà để bán trái cây rồi các anh chị. Còn mình không thấy. Còn lâu lâu có đoạn thì trống thì cũng có còn làm ruộng, thì cái đó Quang Minh ghi nhận. Đây, Quang Minh dẫn chứng cho quý vị các anh chị mình xem nè. Một cái lô đất đây là mặt tiền đường tỉnh lộ 7 nha, nó gần ngay trung tâm của xã An Nhân Tây, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Lô đất là 1055 m. Lô đất này nói chung là của một người bạn Quang Minh thì cũng đang có nhu cầu bán. Đó, đang có nhu cầu bán. Ngang là ngang 10 nha quý vị, hình như ngang hơn 10 á. Mà là ở phía trước đây là khu dân cư hiện hữu, phía sau á là khu dân cư kết hợp, mà đối diện cái lô đất này, mật độ dân cư ở khu này là giống như nhau, mà đối diện đây là lại là khu dân cư kết hợp sản xuất. Đó, bây giờ để dẫn chứng cái lời Quang Minh nói, Quang Minh vô cái quy hoạch xây dựng chi tiết 1/2000 cho quý vị các anh chị mình xem luôn nè. Cái tờ bản đồ số 48 thửa là 716, thửa 716 nha, tờ bản đồ số 48. Lô đất này là có 90 m đất ở rồi nha quý vị. Tại vì giờ cái tiền thuế thổ cư cao lắm, cho nên là người dân bây giờ cũng không có mặn mà chuyển lên nhiều quý vị, đóng rất là cao. Cái 90 m đây là đóng là như vậy là cũng 500-600 triệu rồi đó. Theo như mình được biết là ở đây là nó gần 10 triệu một mét vuông rồi, 8 triệu mấy hay 9 triệu mấy một mét vuông nếu mà chuyển mục đích. Tờ bản đồ 48 thửa 716. Còn mình vào cái bản đồ của xã nè, xã An Nhân Tây, tờ 48. Sẵn đây Quang Minh dẫn chứng cho quý vị mình xem, là cho nên là Quang Minh mong rằng là các bác lãnh đạo sắp tới là phải điều chỉnh cái quy hoạch này lại, chứ Quang Minh thấy là nó rất là chi là kỳ. Cũng cùng một con đường mà cái khúc này á, thì dân cư hiện hữu, mà cái khúc kia á, thì dân cư kết hợp sản xuất, trong khi cái mật độ dân cư ở thì hầu như là nó giống nhau, nó y chang chứ không có khác gì. Không phải là khu dân cư kết hợp sản xuất mà không có nhà đâu, nhà ở đây là địa phương người ta sống ở đây là bao nhiêu đời rồi. Còn mình copy thửa đất này ha, còn mình sẽ vào cái ranh quy hoạch, vào cái ranh quy hoạch để Quang Minh kiểm tra cái chi tiết xây dựng 1/2000. Lúc đó quý vị các anh chị mình mới thấy cái lời Quang Minh nói là nó hoàn toàn là chính xác nha. Đây, thửa đất của mình 716 đây. Quy hoạch xây dựng nông thôn mới xã An Nhân Tây nè, điểm dân cư nông thôn số 2, ký hiệu số 144. Ký hiệu số 144. Quang Minh sẽ vào cái chi tiết xây dựng mới nhất năm 2024 đây. 144. Đây, điểm số 2 An Nhân Tây nè các anh chị. Mình bắt cái thửa đất mình vô, nó sẽ ra cái vị trí đất của mình. Đây. Đó, nãy của mình có nói là trong một cái thửa đất này nó có 2 chức năng đất nha. Phía sau ở đây là khu dân cư kết hợp, còn phía trước là dân cư hiện hữu. Đó, cái thửa đất của mình Quang Minh làm đậm lên đó. Cái lô đất này bán rất là rẻ nha quý vị các anh chị mình, ai có nhu cầu thì nên tìm hiểu vào Zalo, Quang Minh sẽ cung cấp thông tin và Quang Minh sẽ báo cái giá nha. Nó rất là rẻ, giống như một cái lô đất nền ở huyện Hóc Môn thôi, mà trong khi cái diện tích nó hơn 1000 m, làm biệt thự cũng được, làm nhà vườn, làm cái gì cũng rất là ngon, đáng để đầu tư cái lô đất này quý vị. Chuyển cái thổ cư 90 m là nằm phía trước này nè. Đó, các anh chị mình thấy không? Cái hướng này là hướng ta đi ra trung tâm của xã An Nhân Tây nè. Đây là đường tỉnh lộ 7 đây. Cái đường tỉnh lộ 15 nằm hướng này. Đó, bên đây là dân cư kết hợp sản xuất, mà bên đây là khu dân cư hiện hữu. Đó, ngay đây hiện hữu, cái lại đây cái là dân cư kết hợp sản xuất. Rồi cái tới đây cái dân cư hiện hữu, các anh chị mình thấy không? Đó, cùng một con đường mà chỗ đây hiện hữu, rồi chỗ cái này cái là kết hợp sản xuất, mà chỗ kia là bắt đầu tới hiện hữu, mà đối diện là kết hợp. Mình thấy mấy bác làm quy hoạch này thực sự thì người dân mình
chỉ góp ý mình thực hiện thôi, chứ còn mình không thể nói gì được hết. Cho nên là mong rằng là Quang Minh mong rằng là các bác lãnh đạo sắp tới phải nhìn nhận lại cái thực tế thực địa của cái con đường, mà nên điều chỉnh làm sao lại để phù hợp cho người dân. Ví dụ như một miếng đất 1.000 mét này á, miếng này mà nó nằm đối diện đi thì chuyển lên thổ cư được khoảng tầm là Quang Minh nghĩ là tầm 6-70 mét chắc chắn luôn, tầm 6 đến 70 mét chứ không có được chuyển mà được 90 mét. 90 mét này là do là chủ đất người ta muốn chuyển 90 mét, tại vì thuế bây giờ nó cao nha quý vị. Chứ còn nếu mà lô đất này á mà các anh chị mình chuyển là được rất là nhiều nha. Cái khu dân cư hiện hữu này là mình chuyển full được nè. Lỡ Quang Minh tính luôn nè, nếu có, cho nên là tính luôn cho quý vị các anh chị mình ai có nhu cầu mua á thì mình biết luôn ha. Cái dân cư hiện hữu đây là quý vị các anh chị mình chuyển lên full cũng được nữa, không sao hết. Đây cái diện tích nè, diện tích đất mà nằm trong khu dân cư hiện hữu nè, nó tới 533 mét lận quý vị. Đây 533 mét ha, đây 533 mét. Đúng ra là cho chuyển cái nội cái dân cư hiện hữu là 533, nhưng mà chủ chỉ chuyển 90 mét để đủ xây căn nhà thôi. Nếu mà chuyển 90 mét với 90 mét thì quý vị các anh chị mình xin phép xây dựng là mình xây đủ hết 90 mét luôn nha, không có trừ cái mặt độ, không có chừa một mét nào về cái mặt độ xây dựng hết. Ví dụ giờ chuyển cái đoạn giữa thì mình xây đoạn giữa, ở phía sau đây mình xây đoạn trao trước, hay mà chuyển bên nào thì mình cứ xây bên đó, xây hết 90 mét thôi. Còn trên 90 mét là bắt đầu mới tính mặt độ xây dựng, từ 100 đến 200 là khác, từ 200 đến 300 là khác. Đó, cho nên là quý vị các anh chị mình nếu mà ai đã xem kênh Quang Minh rồi á, thì các anh chị mình sẽ nắm rõ cái vấn đề này. Video nào Quang Minh cũng phân tích cái vấn đề này hết, về giấy tờ pháp lý thông tin quy hoạch, là về cái giá cả Quang Minh làm lúc nào cũng cạnh tranh, đất đẹp giá rẻ, thông tin pháp lý quy hoạch rõ ràng, Quang Minh mới làm video và đăng lên kênh cho quý vị các anh chị mình xem tham khảo và mình có cơ hội mình sở hữu. Đó, mong rằng là quý vị mình anh chị mà đang xem kênh Quang Minh, nếu anh chị nào chưa có đăng ký kênh Quang Minh á, thì trước tiên cho Quang Minh xin một like đi ha. Xin cho Quang Minh một like để làm cái động lực khích lệ tinh thần. Quang Minh sẽ làm những cái video hay tiếp theo cho quý vị các anh chị mình xem. Và anh chị nào chưa có đăng ký kênh Quang Minh thì nhấn vào cái nút đăng ký kênh miễn phí để tiện theo dõi những cái video mới nhất từ kênh bất động sản Quang Minh. Có cái thông tin gì hay, có cái củ chi hóc môn có thay đổi quy hoạch hay là như thế nào ABC thì Quang Minh sẽ làm video và cung cấp lên để cho quý vị các anh chị mình xem tham khảo, mình nắm về cái trong cái lĩnh vực nhà đất ha, cũng như là có đất đẹp giá rẻ, thông tin pháp lý rõ ràng, quy hoạch y chang như vậy thì Quang Minh sẽ làm video cho quý vị các anh chị mình xem. Quang Minh cho anh chị mình xem cái ký hiệu nè, ký hiệu đây, cái màu này là đất ở nông thôn hiện hữu, còn cái màu xanh lá này là đất ở nông thôn kết hợp sản xuất. Đó, còn mình nhắc lại là đất ở nông thôn kết hợp sản xuất thì cái mật độ chuyển lên thổ cư, chuyển lên đất ở, có khu là được 15%, có khu được 20%, có khu là được 10%, có khu 8%, có những khu chỉ có 5% thôi nha quý vị. Đó, chỉ có 5% thôi, có những khu mặt tiền đường nhựa đàng hoàng, dân cư ở đông mà chuyển lên được chỉ có cho 5% thôi, 1.000 mét mà cho chuyển được có 50 mét thôi. Đó, thì 50 mét thì quý vị mình nghĩ là trong 1.000 mét vuông đó mình xây được cái gì, mình có xây được nhà mình ở hay không? Đó là một điều Quang Minh thấy là rất là bất cập trong cái vấn đề này. Hy vọng là sắp tới các bác lãnh đạo sẽ điều chỉnh và khắc phục cái này làm sao cho nó hợp lòng dân. Đó, cái miếng đất Quang Minh đang xem quy hoạch là nằm vị trí này nè quý vị, ngay trung tâm xã đây. Đây trung tâm xã An Nhân Tây đây. Dân cư nó rất là đông ha. Cái tỉnh lộ 7 này dân cư nó rất là đông. Đây đường tỉnh lộ 15 nè. Cái hướng này là hướng vào sông Sài Gòn nè. Đó. Này hình ảnh quý vị các anh chị mình nhìn từ trên Google Maps từ trên cao á, dọc theo cái sông Sài Gòn này. Đó. Anh chị mình thấy Quang Minh nói đúng không? Bên Bình Dương là có những cái chỗ là phát triển cũng quá dữ dằn dọc cái sông Sài Gòn này, đó không? Quá trời luôn. Mà bên Củ Chi thì còn rất là thưa thớt. Đó.
nhìn thấy không? Dọc cái đường tỉnh lộ 7 này đó, mật độ dân cư bên đây cũng vậy mà bên đây cũng vậy chứ có khác gì đâu. Nhìn từ trên cao nè, Quang Minh nó dẫn chứng đúng không? Bên đây dân cư cũng vậy, bên đây cũng y vậy chứ có ít hơn đâu. Mà lại là bên đây là dân cư hiện hữu, mà bên đây thì lại là kết hợp sản xuất. Đó là những cái thông tin Quang Minh chia sẻ cung cấp. Hy vọng khi mà quý vị các anh chị mình khi xem xong cái video này thì có cái nhìn nhận, có cái đánh giá, có cái nhận xét như thế nào thì hãy để lại cái comment bên dưới cái video này quý vị, cho mọi người cùng tham khảo ha. Đây là cái bản đồ Củ Chi hoàn thiện nè. Đó, về quy hoạch thì Quang Minh Củ Chi Quang Minh nắm rất là rành, cho nên là quý vị các anh chị mình ai có nhu cầu muốn mua nhà đất Củ Chi Hóc Môn thì đến với kênh bất động sản Quang Minh thì an tâm về thông tin quy hoạch. Quang Minh làm rất là chuẩn, trước khi đi xem là đã biết cái quy hoạch rồi, biết sổ sách giấy tờ của mình rồi, là cái lô đất của mình nó nở hậu hay là nó tốt hậu, nó vuông sao, nó tròn hay nó méo như thế nào là Quang Minh đều cho quý vị các anh chị mình biết trước khi đi xem đất nha, chứ không phải là đi xem đất rồi là mới xem. Đó, có nhiều anh chị thì cũng làm YouTube giống Quang Minh, nhưng mà Quang Minh thấy ít có anh chị nào mà trong một cái video mà sẽ mà lột tả hết tất cả các cái ưu điểm và cái khuyết điểm trong một cái bất động sản. Hầu như anh chị cứ quay xung quanh rồi vậy xong, rồi báo cái giá rồi xong, chứ cũng không có cho các anh chị mình thấy cái cuốn sổ nó như thế nào đâu. Và cái thông tin quy hoạch thì cũng chưa có biết đâu. Nó thấy rẻ nhảy lên xem, rồi rốt cuộc kiểm tra quy hoạch lại là nó bị quy hoạch thì không mua được. Đó, tiền nào của đó chứ không phải là cái nào rẻ là nó cũng ok hết đâu các anh chị. Ông bà mình nói mà, tiền nào của đó. Nhưng mà đó, đến với kênh bất động sản Quang Minh, các anh chị mình bỏ cái số tiền ra mà mình cảm nhận được những cái thửa đất, những cái sản phẩm mà Quang Minh cung cấp đều là rẻ hơn so với giá thị trường. Quang Minh làm có cái sự sàng lọc, có cái sự mà cân nhắc. Quang Minh định giá được cái giá thị trường, cái lô đất đó, cái nhà đó như thế nào Quang Minh mới làm video. Rẻ hơn Quang Minh mới làm, rẻ hơn mặt bằng, chứ còn cao Quang Minh cũng ít có quay video để cho quý vị các anh chị mình xem mà mua không có được thì nó mất công thời gian của Quang Minh và của quý khách hàng. Rồi không làm mất thời gian của quý vị nữa thì Quang Minh xin cảm ơn toàn thể quý vị các anh chị đã dành chút ít thời gian. Nói chung cũng khá lâu rồi á, là cũng mấy chục phút rồi. Thì Quang Minh xin tạm dừng video tại đây, và trước khi rời video này để chờ những cái video mới tiếp theo thì quý vị đừng quên cho Quang Minh một like, cũng như là anh chị đăng ký kênh Quang Minh để tiện theo dõi những cái video mới nhất, sớm nhất, rất là rẻ, rất là hot từ kênh bất động sản Quang Minh. Quang Minh có cái sản phẩm nào đẹp thì Quang Minh sẽ làm video nha. Quang Minh xin kính chào và hẹn gặp lại.